Xin kính chào quý vị và các bạn. Một tuần mới đã bắt đầu với những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên toàn quốc cùng những thông tin xã hội đáng chú ý khác. Tất cả sẽ có trong bản tin đầu tuần RoboHub News ngày 23 tháng 8. Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Theo Bộ Y tế, tính đến ngày 22 tháng 8, Việt Nam ghi nhận 348.059 ca nhiễm COVID-19, số ca đã hồi phục là 147.667 ca. Trong đó, thành phố Hà Nội ghi nhận 3.112 ca mắc, 518 ca đã hồi phục. Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 175.994 ca mắc, 692 ca đã hồi phục. Thành phố Hà Nội đã và đang triển khai xét nghiệm trên diện rộng với mục tiêu xác định những vùng đỏ và vùng xanh trên địa bàn thành phố. Các vùng đỏ với nguy cơ cao về lây nhiễm trong cộng đồng và các vùng xanh an toàn không có ca nhiễm. Với mục tiêu nhanh chóng khoanh vùng hiệu quả trong thời gian tới, Hà Nội tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội đến ngày 6 tháng 9. Trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch bệnh, thành phố Hồ Chí Minh sẽ vận động giám sát người dân thực hiện nghiêm giãn cách xã hội. Với sự hỗ trợ của quân đội, các lực lượng quân y cùng các trạm y tế lưu động sẽ triển khai hỗ trợ y tế những bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại nhà. Lương thực, thực phẩm và thuốc điều trị sẽ được cung cấp đến từng nhà dân. Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay 23 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện chính sách ai ở đâu ở yên đó. Các tỉnh thành khác vẫn tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ để kiểm soát sự lây lan của dịch bệnh. 46 tỉnh thành trên cả nước đã ban hành kế hoạch và lịch khai giảng năm học 2021-2022. Dự kiến học sinh tại các tỉnh thành kiểm soát dịch tốt sẽ trở lại tựu trường từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9. Ngược lại, nhiều tỉnh thành đang giãn cách theo chỉ thị 16 chưa đưa ra mốc thời gian cụ thể. Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến đầu tháng 9, Hà Nội cũng tương tự nhưng sẽ tổ chức khai giảng, tựu trường và dạy học theo hình thức trực tuyến. Phương án dạy và học online đã không còn xa lạ với các thầy cô và các em học sinh trong thời kỳ dịch bệnh, nhưng nó vẫn tồn tại rất nhiều khó khăn và gây băn khoăn cho nhiều phụ huynh, đặc biệt cho lứa học sinh bước vào lớp 1. Nguyên nhân là bởi ngoài chuyện chưa mua được sách giáo khoa do giãn cách xã hội, phụ huynh còn phải tính đến những dụng cụ học tập 4.0 như iPad, laptop. Ngoài ra, phương pháp sư phạm để dạy viết cho con một cách hiệu quả cũng vẫn là một dấu hỏi lớn dành cho các phụ huynh. Có thể bạn không biết, Hiệp hội Mì ăn liền thế giới WINA đã đánh giá Việt Nam là một trong 3 nước có nhu cầu mì ăn liền nhiều nhất, với lượng tiêu thụ 4,9 tỷ gói mỗi năm. Sau đây chúng tôi sẽ chia sẻ đến quý vị một vài cách nấu mì độc đáo đã được sáng tạo trong mùa dịch. Vẫn thấp thoáng bóng dáng của Covid-19, tuy nhiên nhịp sống bóng đá ở ngoại hạng Anh đã gần như trở lại trạng thái bình thường sau 18 tháng. Niềm vui hiện rõ trên gương mặt các cổ động viên bởi đa phần mùa trước, họ phải theo dõi giải đấu qua truyền hình do ảnh hưởng của đại dịch. Các lĩnh vực khác ngoài thể thao như bán đồ ăn, nhà hàng, quán bar xung quanh sân cũng được hoạt động trở lại để phục vụ cổ động viên. Vâng, nhìn không khí tưng bừng của các cổ động viên tại Anh khi được phép quay lại sân vận động, chúng tôi cũng rất hy vọng dịch bệnh mau qua để Việt Nam sớm trở lại nhịp sống bình thường. Đến đây thì bản tin đầu tuần 23 tháng 8 cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Mọi người hãy giữ gìn sức khỏe thật tốt để chúng ta cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh. Xin kính chào và hẹn gặp lại.